Uống chưa? Chưa.
Nào, nào, anh con ngồi đây để hát nào. Uống nước này. Nào, ngồi đây. Đây để uống nước. Baby sao đu đu. Con. Đây, con phải ngồi yên một chỗ. Nghe chưa? Nghe chưa? Nghe chưa? Nhá, ngồi yên đi em bên này nhá. Em có thể ngồi yên một chỗ đây này. Anh Inh à? Inh ấy. Inh.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
bạn bè nào lên cả bà đời anh nằm lên rồi nó là ngày nữa nhà bạn ngon tại bạn còn cả nhiều nhà bạn ăn nhiều hơn ra ngoài bên ngoài á, ra ngoài bên ngoài á, phải có anh nằm nhé. Đúng rồi, đúng rồi. À, mẹ uống nước nha. Em bé không ăn nữa. Thế để mẹ cõng con. Thế để mẹ. Thế để mẹ cõng con đây nào. Mẹ bé. Nào yêu mồm ạ. Xin. Mẹ xin. Tắm đầm mát nhá. Lau người cho mát thôi. Cởi bỏ cái áo đi. Người cho. Đây rồi. Ăn cháo nhé. Làm chưa? Trong một cái làm chưa nhé. Cô lấy trợ tí nhé. Đây lại là em. Cách lấy Không, cắm thì cần cây đâu nào? Không ạ? có thì đây đầu này mà. Đúng ạ. Đâu qua đâu ạ? Cháu không biết cháu mới lên thì làm sao, cháu không chịu ăn gì ạ? Tất cả thì cứ chảy ra. Vâng. Nhưng em xem thì thấy cháu rất một tí. Rồi tất cả em phải ra mà. Đây. nhưng mà cái này chị thấy cho cháu ngậm nước muối nhiều à nhé, ta học 100 số 5. Nhưng mà học 3 đầu tiên thứ hai là nó có thể uống sữa này, sữa là mình đây làm sao rồi. Cho em gửi tiền đấy, anh tiền đấy. Thôi thì khám cho cháu nhé. Cái này vào cho mình luôn hả?
lên nữa này. Cái thôi cái thôi nha. Đi vào đi con đi vào, con đi vào nào. Nào, anh cò về đây nhặt cái này vào đây nào. Bóp đi, bóp hết đi nha. Dọn dẹp đi nha, để mẹ còn làm việc đây nào ơi. Đâu anh cò đâu, mẹ thử xem của anh cò thế nào. Cò ơi, nó cái điên này mẹ thử lên đi. Đây.
đi quên như gì
Ow!